Mặt bánh láng và phẳng nịnh, không có một vết nứt nhỏ nào luôn. Rất ít đường, rất ít bột, mềm, xốp nhẹ như bông và lại rất dễ làm. Và làm cũng rất nhanh. Nó không có khó như mình từng nghĩ đâu nè. Mến chào cô bác anh chị, các bạn và các em. Nếu đã thử qua bánh này rồi thì mình khuyên bảo đảm mình sẽ làm thường xuyên luôn đó. Vì bánh này dành cho người không có thích ăn nhiều đường bột. Đó, nó mềm xốp mịn nè, ngon ghê chưa? Hôm nay Emmy và Bành Khuyên sẽ cùng chia sẻ công thức và cách làm bánh này tới cô bác anh chị em và các bạn. Vài lưu ý quan trọng để mình làm bánh thành công ngay từ lần đầu nè. Thành phần nguyên liệu, Bành Khuyên có ghi trên màn hình video trong từng công đoạn thực hiện và cũng có ghi bên dưới video trong phần mô tả nữa. Đó là tất cả nguyên liệu mình sẽ phải để ở nhiệt độ phòng trước khi làm 1 giờ. Chỉ có xoài và các nguyên liệu làm kem thì mình sẽ phải để lạnh, như là mascarpone với lại whipping cream. Riêng trứng thì mình rửa sạch và nhớ lau thiệt khô, bởi vì trứng mà dính nước thì chút nữa mình đánh không có bông. Mình chuẩn bị luôn một cái khuôn nướng kích thước 34,5 và 31,5 lọt lòng. Mặc dù là khuôn chống dính nhưng mình cần thoa dầu ăn để chút dễ lấy bánh ra. Thoa trước khi mình cho cái giấy nướng bánh lên và cũng quét dầu luôn trên giấy này. Que đánh trứng thì phải thiệt sạch, khô, không dính nước, không dính dầu. Cũng như là cái chậu đánh trứng cũng vậy luôn. Mình khuyên lấy 5 cái trứng gà, khối lượng cả vỏ trung bình từ 62 cho đến 67 gram. Mình cho ra tô. Sau đó mình sẽ múc lòng đỏ qua một cái tô khác. Và cũng lưu ý đừng để bể cái lòng đỏ, bởi vì nó bể vô lòng trắng là chút nữa mình đánh nó khó bông. Chậu lòng trắng này mình sẽ cho vô trong tủ lạnh, mình để trong vòng 10 phút. Bây giờ mình sẽ đi làm nóng lò, chức năng nướng bánh, lửa trên, lửa dưới và không có quạt, 160 độ C, tức là 320 độ F. Mình cho 45ml dầu ăn, tốt nhất là sử dụng dầu bắp cho nó thơm. 50g hay là 50ml sữa tươi không đường. Mình dùng cái phới lòng này mình trộn đều cho đến khi nhìn thấy nó trắng thiệt trắng luôn. Như vậy là được rồi nè. Tiếp theo mình cho 50g bột mì số 11 cùng với lại 5g bột bắp vô rây. Hoặc là nếu có bột mì số 8 thì mình lấy 55g luôn. Sau đó mình rây đều vô hỗn hợp dầu và sữa. Trộn đều một chiều. Rồi. Rồi được rồi con. Đừng quậy nhiều quá nó bị dai đó. Rồi good. Lần lượt cho từng lòng đỏ vô. Cho hết cũng được mà con cho từng cái cũng được. Trộn một chiều đó. Đúng rồi. Đó con trộn con thấy đều chưa? Rồi mình cái nữa nè. Đó, vậy đó. Con trộn một chiều luôn. Dễ thương. Rồi mẹ thêm cái nha. Đó. Con trộn một chiều. Rồi. Má cái này nó có bị hư nếu mình trộn 2 chiều. Mình trộn thường là mình trộn một chiều vậy nó mới không có bị cái bọt khí ấy. Nó không có bị cái lớp collagen ở trong. Tại chút nữa cái bánh của mình nó sẽ smooth á. Mình clutch, yeah. Đúng rồi. Nhìn đẹp quá. Rồi. Đó, đều rồi đó. Vậy là được rồi, không còn quậy nhiều. Một muỗng cà phê tinh chất vani hoặc là một gói đường vani 8g cũng được luôn. Mình cho vô để khử mùi tanh trứng. Tiếp tục trộn một chiều. Sau 10 phút, lòng trắng trứng nó đã lạnh rồi. Mình cho vô đây 2g muối, khoảng 1/4 muỗng cà phê, 1/2 muỗng cà phê nước cốt chanh. Và mình sẽ sử dụng cái máy đánh trứng cầm tay. Mình để tốc độ thấp,
đánh trong vòng khoảng 1 phút. Đây là giai đoạn quan trọng để quyết định độ thành công của bánh. Mình lưu ý nhìn thấy lòng trắng trứng ban đầu nó có những cái bọt thiệt là to, thiệt là lớn nè. Mình đánh từ từ thì sẽ thấy nó trắng ra và nhỏ dần đi. Sau cùng mình nhìn thấy thiệt là nhỏ luôn như vậy nè, và trắng tinh. Lúc này mình mới cho đường vô. Tùy theo mình thích ăn ngọt nhiều hay ít thì cho. Hôm nay mình khuyên cho 50g đường và cho làm 3 lần. Giai đoạn đánh trứng này quan trọng, do đó thời gian đánh trứng thực tế trên màn hình mình khuyên để cô bác anh chị em mình nếu đã chưa quen làm cái này á, thì mình cũng có thể ước lượng được thời gian mình làm để thành công ngay lần đầu tiên. Khi mình thấy nó tan, tức là nó trắng ra đó, mình cho tiếp 3 hoặc là 4 lần như vậy đó. Từ từ mình sẽ thấy nó nặng tay một chút xíu và hỗn hợp nó bóng lên, và khi mình rê cái que mình sẽ nhìn thấy nó gợn sóng. Và để dễ dàng kiểm tra thì mình sẽ nghiêng chậu nè. Nghiêng chậu mình đánh liên tục như vậy, và nhớ vẫn tốc độ nhỏ thôi, đừng đánh tốc độ lớn thì nó có những cái bong bóng đó. Chút xíu sau cái bánh của mình á, nó không có mịn. Cô bác anh chị em mình chú ý nhìn ở đây để mình làm cho đúng. Khi mình rê que, mình kéo lên, mình nhìn thấy như vậy là chưa được nè, bởi vì nó còn cái gục cái chóp này xuống nè. Tiếp tục mình sẽ đánh thêm một vài giây nữa, và vẫn cứ một chiều thôi. Mình khuyên để gần cô bác anh chị em mình chú ý, và nhìn ở đây mình sẽ thấy cái chóp nó bắt đầu nó cong nhưng mà dài. Mình lại tiếp tục đánh thêm một chút xíu nữa. Rồi như vậy là gần được rồi. Mình khuyên kéo que lên mình sẽ thấy cái chóp cong. Cong nhưng mình không có ngoặt xuống, mà nó cong đứng. Mình sẽ dùng que, mình không có bật máy nữa mà mình quậy như vậy nè. Bước làm này giúp cho bể những bọt khí lớn. Rồi, nó cong như vậy là được nè. Đạt rồi đó. Chóp cong dài, úp chậu không có đổ. Cái chóp nó cong rồi không? Cái này mình về làm không đổ. Có ai lên đâu? Hả? Người ta bỏ lên đâu? Hỗn hợp lòng đỏ. Bây giờ mình sẽ múc lòng trắng vô, mình nhìn thấy bóng. Bóng như vậy đó, và nó không có bị chảy. Như vậy là đạt. Mình sẽ phôi bột. Cô bác anh chị em mình làm giống mình khuyên nè. Từ dưới lên xoắn cái phới lòng như vậy. Khi nhìn thấy đều, mình lại tiếp tục cho thêm vô nữa, mỗi lần khoảng 1/4. Mình trộn như vậy sẽ giúp cho cái hỗn hợp lòng đỏ nó mềm ra đó. Thì lúc xíu sau mình trộn vô cái hỗn hợp lòng trắng còn lại này, nó sẽ không có bị bể bọt khí. Khi mình đổ vô mình nhìn thấy nó đồng nhất thì như vậy là được. Và vẫn tiếp tục dùng phới lòng, xoay một chiều, dứt khoát, nhẹ nhàng nhưng mà dứt khoát, từ dưới lên. Trộn lên để bảo đảm là mình trộn hết cái lòng trắng với lòng đỏ nó đều nhau đó. Bởi vì lòng trắng mà nó có thì chút xíu nó mình nướng nó nổi lên trên, nó sẽ cháy, nó làm cho mặt bánh không có đẹp. Và cũng nhớ đừng trộn nhiều quá, bởi vì nếu không là nó bể những cái bọt khí li ti này nè, bánh của mình nó sẽ không có bông được. Bây giờ thì đưa lên cao cao một xíu và chế xuống để cho bể những cái bọt khí. Khi mình chế xuống mình thấy nó chảy nhẹ, nó không có bị chảy ro ro, mà nó cũng không có bị cứng nữa đó.
thì chút xíu nữa bánh của mình nướng là bảo đảm thành công. Nhớ dàn đều và làm cho cái mặt nó phẳng á, thì chút xíu sau bánh nướng xong nó đẹp. Mình khuyên lấy cái này dàn nè. Bảo đảm là lò nướng của mình nó đã làm nóng đủ nhiệt sau 10 phút. Trước khi cho vô thì nhớ đập để cho bể bọt khí nè. Thôi bỏ vô, cẩn thận nha, cái chừng phỏng nha. Đây con bỏ được không, chừng phỏng. Rồi con. Bỏ giữa lò, giữa lò luôn. Bỏ lên cái kỹ luôn. Đó, cẩn thận phỏng tay đó. Rồi đóng lại thôi. Né đây con. Mình sẽ nướng ở chức năng nướng bánh 2 lửa, lửa trên lửa dưới, 160 độ C, tức là 320 độ F trong vòng 25 phút. Bây giờ mình sẽ cắt xoài ra. Ống ba la. Wow, ngon quá. Hú hồn ghê. Rồi cắt theo kích cỡ tùy thích, không cần đẹp luôn. Trước khi đánh kem thì cái chậu của mình phải thiệt là lạnh luôn, và kem cũng phải thiệt là lạnh. Như vậy thì đánh nó mới bông. Mình lấy 200g kem sữa tươi. Tùy theo thích ăn ngọt nhiều hay ít thì sẽ cho đường. Mình khuyên cho 2 muỗng canh là khoảng 30 cho đến 35g. Một gói đường vani khoảng 8g. Và mình sẽ đánh ở tốc độ nhỏ. Đánh và chú ý nó rất nhanh, chừng khoảng 1 phút hoặc là 1 phút 30 giây và nó sẽ cứng từ từ. Nếu như mình đánh lâu quá đó, khi nó đã cứng mà mình đánh nữa là chút nó sẽ tách bơ. Do đó chú ý vừa đặt giống như mình khuyên ở đây là mình chuẩn bị ngưng liền. Trộn lên, mình thấy mướt mượt luôn. Đó, đã thành kem rồi. Tuy nhiên, muốn cho ngon hơn và kem đứng hơn thì mình sẽ cho vô mascarpone 100g. Và mình tiếp tục đánh cũng rất nhanh. Như vậy là đã đều rồi. Sau đó mình sẽ cho vô trong tủ lạnh. Bánh sau khi đủ thời gian, mình thả xuống cho thiệt mạnh. Quá trời phẳng luôn. Màu đẹp, dễ sợ luôn nè. Rồi mình sẽ úp xuống luôn. Và lập tức gỡ bánh ra. Mình khuyên gỡ nó hơi khó một chút xíu thì mình sẽ lấy cái gì đó mình chặn, bởi vì thấy nó dính quá. Bây giờ thì cho kem lên, dàn đều ra. Và thêm một lưu ý nữa, đó là mình sẽ chừa ở cái chỗ cuốn cuối cùng đó. Cho xoài và tiếp tục cho kem để cho nó kết dính lại. Rồi cuốn thôi. Mình sẽ sử dụng cái cây ống này nè. Mình cuốn cho nó dễ. Vừa lăn vừa cuốn cái cây. Và cuốn cái cuộn giấy như vậy nè, thì nó dễ. Con đeo máy theo đi. Cô bác anh chị em mình nhìn mình khuyên làm rồi làm giống vậy là được. Cuối cùng thì mình sẽ lấy cái giấy mới mình cho lên. Tuyệt vời luôn. Nhìn thấy đẹp ghê chưa? Da láng mịn, thiệt là mịn luôn á. Rồi cho kem vô 2 cái đầu. Mình khuyên quay ra, cô bác anh chị em mình nhìn thấy nè. Đó, nó phẳng quá chừng luôn. Làm bánh này chỉ quan trọng là lúc mình đánh lòng trắng trứng, cũng như là lúc mình trộn bột.
cái dĩa dài thì dài cho mát. Cho vô trong tủ lạnh và chờ cho lạnh, khoảng tiếng sau là ăn được rồi. Đó, làm rất nhanh. Da phẳng mịn quá chừng nè, mặt bánh nó láng o luôn. Và cái màu nó cũng đẹp, thiệt là đẹp. Rất đơn giản và rất dễ, không có khó như mình nghĩ. Nâu vàng thiệt là đẹp và xốp mịn. Bây giờ mình cắt ra để nhìn thấy bên trong bánh. Thực sự là nó không có khó làm như là trước đây Mạnh Khuyên cũng từng nghĩ. Đây là công thức và cách làm dễ nhất Mạnh Khuyên chia sẻ theo yêu cầu của các chị em mình đã chờ đợi cũng hơi lâu rồi. Wow, đó, thấy chưa? Bánh nó mịn thiệt là mịn luôn và mềm, xốp bông. Thơm thiệt là thơm mùi vani, kem mềm và không bị chảy. Mặt bánh đẹp xuất sắc luôn. Cô bác anh chị em và các bạn làm các bước như Mạnh Khuyên chia sẻ vừa rồi là mình sẽ có bánh ngon cho gia đình. Phải nói là quá tuyệt vời. Nãy giờ Emmy ở đây khen hoài luôn nè. Mịn ghê chưa? Cắt thêm ra để nhìn thấy bên trong nữa nè. Wow, láng mướt luôn. Bây giờ mình thử luôn nè. Bánh xốp quá chừng luôn. Và cái vị ngọt cũng vừa phải, không quá ngọt. Thơm thiệt là thơm luôn. Mùi vani, mùi xoài. Dành cho cô bác anh chị em mình không thích ăn nhiều đường bột thì sẽ làm bánh này. Vừa nhanh, vừa dễ, vừa đẹp và lại ngon. Mạnh Khuyên mến chúc nhà mình luôn được nhiều sức khỏe và cùng làm bánh thành công. Nếu mà có thắc mắc gì thì đừng ngần ngại để lại bình luận bên dưới cho Mạnh Khuyên để nhận được câu trả lời nhanh nhất. Và xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại ở video kỳ tới.